Bà tôi là bà ngoại trường thọ. Sau sinh nhật lần thứ 130 của mình, bà đột nhiên mọc ngón tay thứ 6. Khi tôi livestream giúp đỡ cư dân mạng, nhìn thấy một màn hình đạn, bà bạn sắp thành xác sống rồi. Chạy đi, nếu không cả nhà sẽ chết. Bà tôi vừa tròn 130 tuổi, trên mạng khá nổi tiếng, thường xuyên chia sẻ bí quyết trường thọ của mình. Vào ngày sinh nhật bà ấy, tôi phát hiện ra bà ấy có ngón tay thứ 6. Rõ ràng là màu xám tương phản với các ngón tay khác. Chúng tôi đã đưa bà ấy đến bệnh viện ngay lập tức. Bác sĩ cũng không rõ tình hình. Kiểm tra sức khỏe của bà còn tốt hơn cả người trẻ. Bà vui vẻ nói nếu là trời ban cho, phải là một người tốt. Chúng tôi cũng không nghĩ nhiều. Buổi tối tôi chỉ tổ chức sinh nhật bà ngoại. Nhân tiện, ngón tay mới của bà ấy, người hâm mộ đều ngạc nhiên. Nhưng có một cư dân mạng lại không chịu được. Ba của bạn sẽ trở thành xác sống. Ngón thứ 6 gọi là ngón trỏ. Nhìn khuôn mặt của bà bạn đi, hắn sắp thành xác sống rồi. Thầy ma xảy ra chuyện nhất định phải ăn 3 người trước. Cả nhà đều chết. Bây giờ chạy còn kịp. Nhìn thấy những lời này tôi cảm thấy rất lố bịch. Người này đang nói cái quái gì vậy? Người hâm mộ cũng tức giận. Đánh trả. Đây là cư dân mạng của đạo nào nhàn rỗi. Bạn có bệnh không? Hôm nay là sinh nhật lần thứ 130 của bà ngoại. Bỏ qua anh ta đi. Khi thu hút sự chú ý cũng không cần phải như vậy. Khi bà ngoại tổ chức sinh nhật, nhàn rỗi vậy sao? Ngay lập tức bị hàng ngàn cư dân mạng mắng chết. Bà tuy sống lâu, nhưng thị lực đã suy giảm từ lâu rồi. Nhắm mắt lại và hỏi tôi họ đang nói gì. Tôi vội vàng trả lời. Mọi người đều chúc bà sinh nhật vui vẻ. Bà nghe xong cười rất vui vẻ. Nhưng mà người nhàn rỗi lại không chịu bỏ cuộc. Động vật mà gia đình bạn từng nhận nuôi có phải đã sớm chết không? Người sống lâu nhất cũng không sống quá nửa. Tôi sửng sốt. Bố mẹ tôi yêu động vật, luôn nhận nuôi chó mèo hoang. Nhưng sau khi mỗi con mèo và con chó khỏe mạnh đến nhà đều chết sớm. Ngắn không quá 1 tuần, dài nhất chỉ có thể sống qua nửa năm. Mỗi lần gửi đến bệnh viện thú cưng để kiểm tra, luôn không tìm thấy bất kỳ vấn đề gì. Mẹ tôi từng than thở rằng nhà tôi không có duyên để nuôi thú cưng, không bao giờ nhận nuôi động vật đi lạc nữa. Tôi chưa bao giờ đề cập chuyện này trên mạng. Làm sao người ta biết được? Khi tôi cảm thấy không thoải mái, anh ta lại gửi một bình luận về quá trình huấn luyện thây ma, cần hấp thụ tính chất của các sinh vật sống xung quanh. Những con mèo và con chó đó đều là hút khô tinh khí rồi chết. Màn hình đạn này khiến tôi không tự chủ được nhìn bà ngoại, nhưng lại khiến tôi cảm thấy ớn lạnh. Bà đang nhìn về phía trước, đôi mắt của hắn lại có chút thái quá, nhìn chằm chằm vào tôi, mắt thất vọng và cay đắng. Nhưng trong nháy mắt, ánh mắt bà lại bình tĩnh trở lại. Cứ như thể sự kỳ lạ vừa rồi chỉ là ảo giác của tôi. Mặc dù tôi cảm thấy không thoải mái, nhưng lại không muốn tùy tiện nghi ngờ, giải trí đến mức mọi người tiếp tục bày tỏ ý kiến. Trong năm nay tình trạng sức khỏe của bố mẹ bạn có ổn không? Vận may cũng trượt dốc. Trong lòng tôi một lúc của thật là như vậy. Năm nay mặc dù gặp phải không thuận lợi, bố mẹ bị bệnh liên tục và bản thân tôi thường cảm thấy yếu đuối. Tôi đã từng mạnh mẽ, bây giờ lại thường xuyên bị cảm lạnh. Điều khó chấp nhận hơn là sau khi mẹ tôi thất nghiệp, thi đại học ban đầu thành tích học tập xuất sắc, cuối cùng lại chỉ thi được tuyến 3. Người lạnh lùng nói, tinh thần và may mắn của các bạn đã bị bà của bạn hút đi 1 nửa rồi, sẽ càng ngày càng yếu. Giá trị cơ thể của bà ấy đã phát triển, nghĩa là thây ma sắp sửa luyện thành. Lời hắn như lưỡi dao lạnh đâm vào tim tôi. Gia đình các bạn sẽ trở thành con mồi của. Trái tim tôi càng thêm bất an. Lúc này một chân con chó đen đầy nếp nhăn đột nhiên nhẹ nhàng ấn vào tôi. Bên cạnh là bà ngoại, mắt bà ấy bị mờ vì đục thủy tinh thể. Bà nheo mắt nhìn chằm chằm vào màn hình, bối rối hỏi tiểu bối. Tôi dám cảm thấy họ không chúc bà sinh nhật vui vẻ đâu. Tôi vội vàng an ủi đến bà. Mọi người thực sự đang khen ngợi tuổi thọ của bà, muốn bà tiếp tục chia sẻ bí mật. Bà nội từ từ nở nụ cười. Nhưng tôi nhận thấy bà ta gần như không có răng, nhưng bây giờ nó đã phát triển. Răng mới dài và nhọn, làm cho tim tôi đập nhanh hơn. Lúc này người nhàn rỗi gửi tin nhắn riêng cho tôi. Nếu bạn không tin, đi xem móng tay và móng chân của bà bạn. Tôi cẩn thận cúi đầu, phát hiện móng tay và răng của bà ta mặc dù chiều dài bình thường. Trong lòng hơi thở phào nhẹ nhõm, nhưng mà người nhàn rỗi lại nhắc nhở ta. Bà đã cắt móng tay. Chúng tôi khuyên bạn nên lén kiểm tra ngón tay của bà ấy. Móng tay chỉ mọc vào ban đêm. Máu của bà bạn cũng phải có màu đen. Những gì tôi thử là tinh chất trong thức ăn, một số bộ phận của thực phẩm đã chạm vào. Nhưng lúc này bà còn chưa hoàn toàn luyện thành thây ma. Tôi vẫn còn cách đối phó với người nhàn rỗi vội vàng nói nhanh, cho tôi biết địa chỉ nhà bạn. Tôi lập tức đi xử lý hắn. Tôi do dự. Lúc này tôi lại nhận được mấy tin nhắn riêng mới. Đó là từ một vài người hâm mộ. Họ đều khuyên tôi đừng bao giờ tin vào lời nói của người khác, đặc biệt là đừng cho anh ấy biết địa chỉ nhà bạn. Gần đây có rất nhiều tin tức biến thái sau khi biết được địa chỉ của Netason trực tiếp đến nhà tấn công. Tôi vô thức từ chối, thông báo địa chỉ cho người nhàn rỗi. Tôi quyết định xác nhận trước, máu của bà nội rốt cuộc là màu gì. Bà ơi, đến giờ đi ngủ chúng ta cũng sẽ kết thúc livestream. Bà ngoại cười chào tạm biệt mọi người, sau đó ngáp trở về phòng. Chẳng bao lâu sau, trong phòng có người thân của bà ấy. Tôi đợi một lúc để chắc chắn rằng bà ấy thực sự đã mới cẩn thận đi đến phòng hắn. Bà nội nhắm mắt lại, ngực nhấp nhô đều đặn. Tôi run rẩy cầm dao, từ từ đến gần cánh tay hắn. Chỉ cần cắt một chút thôi. Tôi nín thở, nhanh chóng cắt một lỗ nhỏ trên tay bà. Giây tiếp theo, máu đỏ tươi chảy ra từ cánh tay của bà ngoại. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Máu của bà ta màu đỏ, không phải màu đen, bị tổn thương bởi lời nói của một người lạ. Bà
Bà nội cảm thấy vô cùng tội lỗi, lập tức gửi tin nhắn cho người nhàn rỗi mắng anh ta. Anh ấy trả lời rằng lý do bà của bạn máu chảy ra là màu đỏ là bởi vì bà ta mặc một lớp da người bên trong. Tôi sửng sốt, lập tức bác bỏ. Kẻ lừa đảo này vẫn đang nói những điều vô. Còn anh từ lâu đã đoán trước được có người sẽ vạch trần thân phận, cho nên mặc da người. Điều này có nghĩa là trong nhà đã có người bị hắn hại rồi. Tôi cười. Tôi cảm thấy những điều vô nghĩa của anh ta ngày càng trở nên. Nếu bố mẹ tôi bị rớt, sao họ lại xuất hiện trước mặt tôi? Dường như nhìn thấu suy nghĩ của tôi. Anh ấy tiếp tục có khi bố mẹ bạn, một trong số họ chính bà vẫn đang điều khiển cơ thể họ. Tôi sửng sốt một chút, đau lòng có chút bất an. Nếu bà thực sự lột da một trong số họ, tại sao làn da của họ trông còn nguyên vẹn? Bởi vì bà ta lấy da của người đặt trên người bố hoặc mẹ của bạn. Da còn tươi là chất dinh dưỡng tốt nhất cho da sống và con rối bị thay da sẽ có những vết thương rõ ràng trên cổ. Hắn nói càng ngày càng thái quá, nhưng trong lòng tôi lại mơ hồ sinh ra một tia bất an. Hắn còn bảo tôi kiểm tra gần đây có xảy ra trường hợp lột da. Tôi cười lạnh đi tìm tin tức. Tôi nghĩ tôi có thể vạch trần lời nói dối của anh ta khi kết quả tìm kiếm xuất hiện. Trái tim tôi trùng xuống. Tuần này gần đây, thật sự đã xảy ra một vụ lột da. Một nhân viên giao hàng trẻ bị lột da, thi thể bị ném xuống sông. Tôi xem ảnh sông trong tin tức. Trái tim đột nhiên siết chặt. Con sông đó có gần nhà tôi không? Lòng bàn tay dần toát mồ hôi lạnh. Tôi tiếp tục tìm ảnh sống của nhân viên giao hàng. Đây không phải là nửa đêm mấy ngày trước sao? Anh trai đến nhà tôi giao đồ ăn tối. Lưng đột nhiên lạnh buốt, tóc dựng đứng. Tôi vô thức đưa tay lau mồ hôi trên trán. Đột nhiên cảm thấy một hơi thở lạnh lẽo nhẹ nhàng lướt qua cổ tôi. Dường như có người thì thầm vào tai tôi. Cả người sửng sốt, từ khóe mắt vẽ về phòng bà ngoại, nhưng lại phát hiện bà ta không biết từ khi nào đã đến bên cạnh tôi. Hắn đứng đó, mắt giống, trên mặt không có chút biểu cảm nào. Lông mày hơi mở ra, thổi vào cổ tôi. Tôi quay đầu lại, suýt nữa thì hét lên. Bà nội mở miệng phát ra từng giọt tiếng cười, làm cháu sợ. Bà chỉ đùa thôi, sao lại đứng ngây như vậy? Giọng nói làm bà ấy sợ hãi, nghe có vẻ nhẹ nhàng và vui vẻ, như thể hoàn toàn không biết động tác vừa rồi của mình có gì kỳ lạ vậy. Và bà ấy vỗ vai tôi, chậm rãi trở về phòng. Tôi đứng cứng ngắc tại chỗ, nụ cười trên mặt gần như không chịu nổi nữa. Sau khi lên thang, chạy về phòng mình, đóng cửa lại, tôi gần như gục xuống giường. Nhân viên giao hàng vừa giao đồ ăn tối cho tôi, sau đó bị lột da. Tất cả các chi tiết thực ra đúng như những gì người đạo giáo nói. Vì vậy, những gì anh ấy nói về xác sống có thật không? Bà tôi thực sự mặc một lớp da bên trong. Khi ý nghĩ khủng khiếp này xuất hiện, tôi chỉ cảm thấy chân tay lạnh, da đầu tê. Nếu lời của hắn là thật, vậy bố mẹ họ có thực sự như anh ta nói không? Tôi không dám nghĩ nhiều nữa, buộc bản thân bình tĩnh lại. Nhưng sự hoảng loạn bên trong ngày càng không thể định dạng được. Tôi lấy điện thoại ra. Bây giờ bạn có tin không? Đừng lo lắng nữa, hãy cho tôi biết địa chỉ của bạn. Đừng để hắn biến thành xác sống. Ngón tay của tôi di chuyển quá mức để chọn tin nhắn trên màn hình. Vừa muốn nhập địa chỉ, điện thoại đột nhiên tôi nhìn xuống. Đó là một tin nhắn riêng tư từ một người dùng lạ. Có phải bạn cũng nhận được tin nhắn của kẻ nhàn rỗi không? Phát hiện người nhắn tên là Vân Phong gửi tin nhắn. Anh ấy đã nói chưa? Ba của bạn sắp trở thành thức ăn. Chúng tôi nghi ngờ vụ án lột da gần đây liên quan đến một cư dân mạng tên là kẻ trộm nhàn rỗi. Tôi đã theo dõi anh ta trong vài ngày qua. Tôi đang ở phòng livestream của bạn. Nhìn thấy anh ta phát tán những thông điệp đe dọa khủng khiếp đó. Đừng tin anh ta, đừng cho anh ấy biết địa chỉ nhà bạn. Tôi sửng sốt, tim đập dữ dội. Yếu chất nói cho tôi biết người nhàn rỗi có thể là anh trai giao hàng, kẻ giết người. Chúng tôi đã theo dõi trang web của đạo sĩ nhàn rỗi, tin thấy anh ta nhiều lần làm mối đe dọa khủng bố. Nghi ngờ anh ta muốn lợi dụng nỗi sợ hãi của nạn nhân, lừa địa chỉ của bạn. Âm thanh có cảm giác cấp bách, làm cho trán tôi toát mồ hôi lạnh, nhận thức được mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Nếu đạo sĩ nhàn rỗi thực sự là kẻ giết người, vậy thì tất cả điều này có vẻ hợp lý. Bà nội không có tập luyện, bà ấy chỉ là một người già bình thường. Tôi làm theo may mắn mình lên vị trí cao, gửi địa chỉ cho đạo nhân nhàn rỗi. Bạn yên tâm, chúng tôi đã tìm được địa chỉ của người đạo sĩ nhàn rỗi. Cảnh sát sẽ đẩy nhanh việc bắt giữ hắn. Giọng điệu chắc chắn. Tôi vội vàng cảm ơn, sau đó gửi tin nhắn cho người đạo giáo nhàn rỗi, nói cho anh ấy biết, bảo anh ấy đừng quấy rầy tay tôi nữa. Nhưng không ngờ anh ta đột nhiên hỏi, làm thế nào bạn chắc chắn rằng người gửi tin nhắn riêng không phải là ba của bạn? Tôi nói ba tôi còn không nhìn rõ chưa kể gửi WeChat. Quay đầu lại thì thấy bà ngoại đang cầm điện thoại di động, ngón tay cứ trượt trên màn hình. Trong lòng nhất thời một trận lông. Tuy nhiên, tôi vẫn giữ liên lạc với đạo sĩ nhàn rỗi. Cảnh giác quyết định buổi tối lặng lẽ đi xem móng tay của bà ngoại có dài hơn không. Mẹ tôi đi mua đồ ăn về rồi. Tôi đi theo phía sau bà ta và tự mình quan sát. Nếu những gì đạo sĩ nhàn rỗi nói là sự thật, vậy thì một trong ba mẹ tôi đã chết rồi. Nhưng tôi nhìn chằm chằm mẹ tôi nửa ngày. Bình thường không có hai ngón tay. Con bé này đã nhìn chằm chằm vào mẹ từ đâu rồi? Làm gì vậy? Mẹ nghi ngờ nhìn. Tôi vội vàng lắc đầu nói không có gì. Đột nhiên tôi nhận thấy sau cổ bà ta dường như có một vết thương. Khi tôi muốn nhìn cận cảnh, mẹ nhanh chóng kéo lên. Con bé này đã nhìn chằm chằm vào mẹ từ đâu rồi? Làm gì vậy? Vết thương đó có phải là dấu vết do bong chóc không? Ý nghĩ đó cứ lởn vởn trong đầu tôi. Khi ăn tối, bà ngoại rất ngon miệng. Thịt bò mẹ tôi phục vụ chỉ có một mình bà. Ăn hết, hắn xé thịt, đôi mắt liên tục lanh keng, để ý thấy thịt bò mẹ nấu vẫn còn nửa sống.
Máu đỏ tươi chảy xuống miệng bà ngoại. Để cho hắn một cái lè lưỡi lại đem máu nước liếm sạch sẽ. Sợ hãi khi thấy lưỡi của mình đỏ và dài, hoàn toàn không giống chiều dài của người bình thường. Trái tim tôi đang đập. Bố tôi uống rượu như thường lệ, không thay đổi. Tôi muốn kiểm tra vết thương sau cổ họ, nhưng rõ ràng là mùa hè, nhưng tất cả họ đều mặc cổ cao và tay che kín. Điều này khiến trong lòng tôi không khỏi sinh ra nghi ngờ. Tôi vất vả thức đến nửa đêm, trong khi bà ngoại đang ngủ, nhẹ tay nhẹ chân đi đến phòng hắn, thử xoay tay nắm cửa xem, không ngờ cánh cửa lại mở ra. Trong nhà tối đen, tiếp tục đẩy cửa nhưng bị thứ gì đó chặn lại. Cửa chỉ mở được 1/3. Qua ánh trăng mờ ngoài cửa sổ, tôi thấy một bàn tay màu xám xanh trên mép cửa. Một đêm lạnh giá bỗng nhiên từ toàn thân tôi bùng nổ. Bà ở ngay sau cánh cửa. Bà, tôi mang theo tiếng run gọi một tiếng nhưng không trả lời. Bà cúi đầu chậm rãi thò đầu ra từ sau cánh cửa. Có một nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt của bà. Ngươi nửa đêm tới tìm bà làm gì? Trái tim tôi thắt chặt, run rẩy nói, cháu chỉ muốn xem bà ấy có đắp chăn không. Bà tự hào, dường như không quan tâm. Tôi cố gắng nhìn rõ tay chân móng tay của bà ta, nhưng ánh sáng mờ, không thấy gì cả. Đúng lúc này hắn đột nhiên nhẹ giọng nói, tiểu bối, cháu có muốn xem móng tay của bà không? Toàn thân tôi đóng băng không thể sinh ra. Khóe miệng của bà nội gần như tuyệt vời, chậm rãi và cứng nhắc đưa tay ra. Cuối cùng tôi đã nhìn thấy bàn tay của bà ấy. Móng tay màu đen dài và sắc nét. Tôi muốn mở miệng nhưng chỉ phát ra âm thanh yếu ớt. Bà mặt âm trầm nói, tiểu bối anh, bà thật sự rất muốn sống. Đừng trách bà. Trong khoảnh khắc đó, móng tay sắc nhọn của hắn mạnh mẽ vượt qua thiên linh linh linh.